Chúc phúc của toàn thể quý vị quan khách trong tiệc mừng lễ thành hôn của hai bạn. Vậy thì tại sao quý vị không dành một tràng pháo tay thật lớn nữa để chúc mừng hạnh phúc cho Đỗ Vinh Quang và Đỗ Vinh Linh? Và thưa quý vị, trong giờ phút vô cùng thiêng liêng và xúc động này, những con người hạnh phúc nhất bên cạnh chú rể và cô dâu chắc chắn là những bậc sinh thành của hai bạn. Good.